Now, this time, second half we go fast, okay? Now you understand the concept, now we go fast, so we learn more feature. Alright, so let's start with Excel. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu với Excel đúng không ạ? So, when you see data, we have to understand the data. That's called analysis. Khi mà chúng ta nhìn các con số thì chúng ta cần phải hiểu các con số đấy nó nói lên điều gì. Đây gọi là phân tích. So, how do you understand it better and faster? Làm thế nào để chúng ta hiểu những con số và phân tích những con số này một cách nhanh hơn và hiệu quả hơn ạ? So, which product bigger, which month best? Chẳng hạn là bây giờ tôi muốn tìm hiểu xem ở đây là có 4 sản phẩm và đây là doanh số tính theo từng tháng một. Thì bây giờ tôi sẽ quan tâm là sản phẩm nào bán chạy hơn sản phẩm nào và trong tháng nào thì đã chạy. Tôi muốn quan tâm tới tính thời vụ cũng như là những cái kết quả bán hàng của từng loại sản phẩm. Tôi sẽ làm gì ạ? Tất nhiên là tôi có thể là vào và tạo ra một cái bảng biểu, nhưng mà cái bảng biểu này nó rất là rối rắm. Kể cả khi mà chúng ta cho thêm cố gắng làm cho nó đơn giản và dễ hiểu hơn bằng cách là cho thêm chữ vào, cho thêm con số vào, nó rất là rối rắm. Rồi bây giờ chúng ta không thích cái này, chúng ta đổi thành phần code trông vẫn rối. Nếu mà có 2 sản phẩm thì vẫn ok, nhưng mà có 4, 5, 6 sản phẩm thì, và nếu mà chúng ta cho 3D, 4D, 5D nhìn như thế này thì trông nó cũng đẹp hơn lần trước đúng không ạ? Trông rất là màu sắc. Nhưng mà liệu những cái con số này nó có nói được điều gì không? Liệu chúng ta nhìn cái bảng biểu này chúng ta có biết được là điều gì nó xảy ra không? Rất là khó đúng không ạ? Đấy, bây giờ tôi có thể lựa chọn tất cả những cái cách khác nhau, rồi là tôi cho thêm số vào. Looks nice, tôi but cho vào 3D. 3D trông rất là đẹp, nhưng mà nó không giúp ích được gì cho tôi trong công việc cả. Cái mà tôi quan tâm là tôi muốn theo dõi cái tính thời vụ, cũng như là tôi theo dõi xem là sản phẩm nào bán chạy, sản phẩm nào bán không. Từ đó tôi có thể đưa ra những cái quyết định kinh doanh đúng đắn hơn. Vậy thì bây giờ tôi sẽ phải làm gì ạ? Tôi có thể vào, các bạn ở đây đã có ai sử dụng conditional formatting chưa ạ? Đấy, tôi có thể vào conditional formatting, vào home, vào conditional formatting, sau đó tôi chọn data bar và tôi có thể chọn loại màu yêu thích của tôi. Các bạn có thể nhìn thấy ngay lập tức là những cái con số vô tri vô giác này, bây giờ chúng ta nhìn vào chúng ta không phải quan tâm là 87 hay 79 hay là 34 nữa, mà chúng ta có thể nhìn thấy được cái xu hướng bán hàng cũng như cái kết quả doanh thu. Như thế này nó rất là dễ dàng chúng ta tìm hiểu hơn. Tất nhiên là chúng ta có thể chúng ta cũng là những con người rất là thông minh, chúng ta có thể đọc từng con số một và cố gắng tìm hiểu xem những con số này nó nói về điều gì. Nhưng mà có rất là nhiều con số thì rất là bây giờ đây là cái cách mà chúng ta có thể biến những cái con số đấy nó có ý nghĩa hơn. Chúng ta nhìn vào cái chúng ta đi hiểu ngay, và khi mà chúng ta hiểu được dễ dàng hơn thì chúng ta có thể phân tích tốt hơn, lên kế hoạch tốt hơn, và cuối cùng là đưa ra những quyết định tốt hơn. Và tất nhiên là chúng ta có thể làm cách khác là chúng ta có thể chọn cái item set. Which one is higher, lower? Thì chúng ta có thể chọn là những cái sản phẩm mà có cái số bán hàng tốt trong những tháng tốt ấy, thì là chúng ta sẽ cho màu xanh. Còn những sản phẩm có số bán hàng bình thường thì chúng ta cho màu vàng. Còn những sản phẩm có số bán hàng rất là thấp thì chúng ta cho màu đỏ. Nhìn vào thì chúng ta biết được ngay chỗ nào là tốt, chỗ nào là xấu, lúc nào sản phẩm nào bán không chạy ở trong tháng nào để chúng ta cũng biết được, và để còn làm thêm, còn tạo ra những cái chương trình khuyến mại để đẩy sản phẩm đi. Top 3. Và chúng ta muốn biết được rằng sản phẩm nào trong 3 tháng nào là bán chạy nhất thì ta có thể vào top 10 items. Nhưng mà ở đây thì số lượng chúng ta nhỏ cho nên chúng ta muốn là top 3 thôi. Top 3 là chúng ta có thể chọn màu cho nó, chúng ta chọn màu xanh. Bây giờ các bạn thấy chưa, rất là dễ dàng mình nhìn nhận ra được là những ngôi sao bán hàng là ai, là sản phẩm gì. Và nếu mà chúng tôi thay đổi dữ liệu ấy, thì là những cái định dạng này cũng sẽ thay đổi luôn. Nó tự động nó thay đổi, chúng ta không phải làm một cách thủ công nữa. Thì thay đổi dữ liệu thì là những cái quy tắc này nó Excel vẫn nhớ, Excel không bao giờ quên cả. Negative values. Và bây giờ thì nhiều khi là chúng ta có số âm, ở đây có một số anh chị làm tính toán tài chính như chúng ta phải làm việc con số âm đúng không ạ? Con số âm thì nó sẽ hiển thị ra ở một cái ở bên tay trái và nó sẽ hiển thị màu đỏ. Như thế này cũng rất là dễ dàng để nhận biết được. Hide numbers. Và tất nhiên là khi mà chúng ta
trình bày cho sếp thì nhiều khi sếp cũng không quan tâm là mình bán được 34 hay là 35.000 đô, mà sếp chỉ muốn quan tâm tới cái xu hướng thôi. Thế cho nên là chúng ta có thể giấu những cái con số đi. Nhìn như này không có con số nhưng mà chúng ta vẫn có thể đoán biết được cái xu hướng, cái kết quả kinh doanh nó như thế nào. Và khi mà tôi thay đổi nhập dữ liệu, thay đổi dữ liệu ấy, thì không sao cả, tất cả những cái này nó sẽ thay đổi luôn. Và bây giờ tôi có thể copy và paste nó sang PowerPoint. Nhưng mà điều gì sẽ xảy ra khi mà chúng tôi paste sang PowerPoint là tất cả những công sức của chúng ta bây giờ biến mất rồi. Bao nhiêu bảng biểu, bao nhiêu màu đẹp đẽ biến mất hết rồi. Vậy chúng ta phải làm gì ạ? When this happens, we undo. Và tất nhiên là trong hoàn cảnh này thì cái điều đầu tiên mà chúng ta nghĩ tới sẽ là bấm nút undo, đúng không ạ? Thế nhưng mà đây không phải là cách tốt nhất đâu. Undo có nghĩa là gì ạ? Undo có nghĩa là mình không biết phải làm gì. Thế cho nên là mình cứ bấm nút undo cho chắc ăn thì đã. Và undo nó đồng nghĩa với việc là chúng ta đang hoạt động rất là không hiệu quả. Thế cho nên là khi mà một điều nó không diễn ra theo ý chúng ta muốn, có rất là nhiều cách chúng ta có thể làm, nhưng mà có một cách mà chúng ta không nên làm, đó là không bao giờ để bấm nút undo cả. Thay vì vào đó thì chúng ta quan sát và học hỏi xem. Đấy, khi mà tôi bấm như thế này thì nó sẽ có một cái thanh control, đúng không ạ? Khi mà chúng tôi bấm vào cái đấy thì là nó sẽ đưa ra chúng ta nhiều lựa chọn. Chúng ta muốn paste là thành hình ảnh, chúng ta chỉ muốn paste chữ không thôi, hay là chúng ta muốn paste như thế nào? Bây giờ tôi chọn là paste bằng hình ảnh không thôi. Very small. Nhưng mà thế này hơi nhỏ, tôi muốn làm cho nó to hơn để mọi người có thể nhìn thấy dễ dàng. Tôi kéo nó lên, nhưng mà tôi kéo nó lên cũng thành vấn đề. Bây giờ tự dưng là cái format nó lại bị vỡ mất rồi. Tất nhiên là tôi có thể kéo từ góc, nhưng mà khi mà tôi kéo từ góc thì cái này nó lại tràn ra ngoài slide. Vậy thì tôi phải làm gì ạ? Tôi có thể bấm nút Control và đồng thời là kéo từ góc. Khi mà tôi làm vậy thì bao giờ cái file ảnh này nó cũng sẽ bắt đầu ở giữa, nó bắt đầu từ chính giữa và nó lớn dần lên. Đấy, khi mà chúng ta muốn mà kéo là một cái hình ảnh to hơn ấy, thì chúng ta hãy nhớ Control và là drag từ góc. Okay. Đơn giản không ạ? No table. Và bây giờ tôi sẽ chỉ cho các anh chị một cái tính năng nữa. Tôi cam đoan là tính năng này nó sẽ thay đổi cuộc sống và thay đổi cách chúng ta làm việc. Bây giờ chúng ta làm việc rất là nhiều với Excel, đúng không ạ? Chúng ta làm việc với Excel trước tiên là chúng ta phải có dữ liệu. Có dữ liệu không, chúng ta sử dụng dữ liệu làm gì? Để phân tích, để làm báo cáo, để lên kế hoạch. But if data is not good. Thế nhưng mà nếu mà dữ liệu nó chưa sẵn sàng thì chúng ta lại phải làm thêm một bước nữa. Dữ liệu mà chẳng hạn dữ liệu xấu thì chúng ta phải làm thêm một bước nữa là chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta phải làm sạch dữ liệu đấy, phải format lại, phải làm tất cả cái thứ. Sau đó thì nó mới chúng ta mới có thể xử lý dữ liệu được, đúng không ạ? Thế cho nên là nhiều khi cái công đoạn nhập dữ liệu và làm sạch dữ liệu nó tốn đến 80%, trong khi chúng ta chỉ có 20% thời gian dùng để xử lý dữ liệu thôi. Đây cũng là một cái cách cho thấy là chúng ta đang làm việc không hiệu quả. Chúng ta nên cái trật tự, chúng ta nên sắp xếp lại cái trật tự. Thay vì 80% để làm sạch dữ liệu, chúng ta chỉ 1% để làm sạch dữ liệu thôi. Thì như đó thì chúng ta phải có 99% để sử dụng dữ liệu. Như vậy mới là cách làm việc hiệu quả. Nhưng mà làm thế nào để chúng ta làm được điều này ạ? Câu thần chú là go to structure, đây là cái đoạn tốt nhất của chúng ta. Các bạn nhớ đấy. Just make sure again. Okay. Và khi mà chúng ta có dữ liệu ấy, thì là ở đây là dữ liệu nó xuất ra từ một hệ thống. Thế thì cái format của nó rất là bực mình. Nhiều khi nó lại có những cái dòng mà chúng ta không muốn. Và tất nhiên là nếu mà nó chỉ có 1-2 cột thôi thì chúng ta có thể chọn những cái cột mà chúng ta không muốn, sau đó chúng ta delete. Chúng ta chọn cái dòng mà chúng ta delete. Nhưng mà ở đây thì
1000 lần. Và đây là dữ liệu xuất ra của hệ thống ERP. Chúng ta sẽ phải delete rất là nhiều lần. 10 trang thì nếu mà chúng ta có dữ liệu khoảng 10 trang thì chúng ta chỉ tốn 2 phút thôi. Nhưng mà nếu mà là 100 trang sẽ tốn đến 30 phút. 1000 trang nhiều khi lại tốn đến 40 phút cơ, tại vì là dữ liệu càng nhiều thì chúng ta lại càng tốn, chúng ta sẽ lặp đi lặp lại, thể nào cũng sẽ mắc lỗi. Đây cũng là một dấu hiệu để chúng ta hoạt động chưa hiệu quả. Vậy thì khi mà chúng ta làm một cái, chúng ta gặp phải một cái trường hợp như này thì chúng ta sẽ phải làm gì ạ? Chúng ta sẽ go to special. Bây giờ tôi sẽ bảo Excel là tôi không muốn những cái cột trống và tôi không muốn những cái dòng trống nữa, biến nó đi cho tôi. Tôi sẽ chọn những cái dòng trống. Look at each column, try to find the good column. Nhưng mà điều này vẫn chưa giải quyết vấn đề, tại vì nhiều khi chúng ta có những cái dòng trống và chúng ta có những cái cột trống nữa, cho nên là bây giờ cách mà chúng ta cần là chúng ta phải tìm một cái cột mà nó trống, nhưng mà một cái cột trống nó tốt, một cái cột nó chứa được nhiều thông tin. This is good. Đây là một cái cột rất là tốt, tại vì là ở trong những cái cột này chúng ta có thể bảo Excel là nếu như mà nó có chữ ấy, thì anh hãy giữ lại cho tôi, còn nếu như cái cột nào trong cái này mà nó trống ấy thì anh hãy biến nó đi cho tôi. So now, bây giờ ta sẽ vào go to, vào special, vào blank. Hãy biến mất những cái dòng trống trong những cái cột này cho tôi. Khi mà chúng ta bấm delete thì thay vì delete cột thì chúng ta sẽ chọn là delete dòng. Như vậy chỉ cần một thao tác thôi, dữ liệu đã sẵn sàng để chúng ta sử dụng rồi. Cho nên là dù chúng ta có làm với 10 trang dữ liệu hay 100 trang dữ liệu, thậm chí hay 10.000 trang dữ liệu, 1 triệu trang dữ liệu thì chúng ta vẫn tốn từng đấy thời gian. Đây là cách làm để hiệu quả. Có một nguyên tắc trong Excel là nếu như chúng ta dù là khối lượng dữ liệu là lớn hay nhỏ, nhưng mà chúng ta cần phải, nếu mà chúng ta tốn từng đấy thời gian để làm thao tác thì đấy là cái cách làm để hiệu quả. Chứ nếu mà dữ liệu nhỏ chúng ta tốn ít thời gian và dữ liệu lớn chúng ta tốn nhiều thời gian thì chắc chắn đấy là một cái cách làm không hiệu quả. So that is how you learn while you work. Đây là cái cách mà các bạn có thể tự học trong khi mà chúng ta làm việc. Okay. Now we got big data, how to make it summary. Bây giờ thì chúng ta có những cái dữ liệu rất là lớn đến mấy trăm nghìn hoặc là mấy nghìn cột, mấy nghìn dòng chẳng hạn. Vậy thì làm sao để mà chúng ta xử lý phân tích được dữ liệu này? Tất nhiên là chúng ta sẽ phải tìm cách để tóm tắt và so sánh và nhóm chúng lại, đúng không ạ? So steps of working on problem. Bây giờ những cái bước trình tự là chúng ta cần làm như sau. Thứ nhất là chúng ta cần phải kiểm tra xem dữ liệu này nó đã sẵn sàng chúng ta sử dụng chưa, dữ liệu nó tốt hay xấu. Nếu mà là dữ liệu xấu thì chúng ta chúng ta không tự tiếp tục làm việc nó, mà chúng ta cần phải xử lý làm sạch nó, biến dữ liệu xấu thành dữ liệu tốt. Sau đó thì chúng ta mới bắt đầu phân tích và làm việc với nó. Thế nhưng mà thế nào là dữ liệu mà được cung cấp một cách tốt ạ? Heading data, heading data, heading data. Rất là đơn giản thôi. Có cột tiêu đề, sau đó có dữ liệu, có cột tiêu đề, có dữ liệu, có heading, sau đó có data. Đơn giản không ạ? So now table. Excel is dangerous. Numbers you see may not be right. Bây giờ tôi sẽ nói cho bạn một cái điều rất là khủng khiếp về Microsoft Excel. Chúng ta trong Excel chúng ta đã rất là nhiều công thức, đúng không ạ? Nhưng mà rất là nhiều thời gian thì phải có đến mấy chục % ấy là Excel nó những cái công thức ở trong Excel là không đúng đâu. Và khi mà công thức ở trong Excel không đúng thì kết quả không đúng, mà kết quả không đúng thì nó rất là nguy hiểm. Chẳng hạn là chúng ta sẽ gặp một cái trường hợp rất là thường xuyên xảy ra là có một file nhưng mà có rất là nhiều người cùng làm việc trên một cái file đấy. Chẳng hạn ông Nitin ở đây ông sẽ đánh là tháng và doanh số, và sau đó ông sẽ đặt một cái hàm cộng tất cả những doanh số đấy.
Cô Minh thì lại quan tâm tới doanh số trung bình theo tháng. Cô Minh sẽ đặt hàng là trung bình. Bây giờ thì mọi thứ vẫn không có vấn đề gì đúng không ạ? Thế nhưng mà điều gì sẽ xảy ra vào tháng 5 tới? Is the formula going to change? Liệu công thức nó sẽ thay đổi không ạ? I have to do it manually. Không, công thức nó không thay đổi, công thức nó chỉ dừng lại ở tháng 4 thôi, và tôi sẽ phải cập nhật các công thức một cách thủ công. Thế này thì công thức nó mới đúng được. Bây giờ thì phải ok đúng không ạ? Now I save and close the file. Và bây giờ tôi sẽ save và sau tôi sẽ đóng cái file này lại. Mà bây giờ lại có một vấn đề bởi vì tôi không biết là cô ấy đang làm gì, cô đã làm gì, và cô muốn gì. Tại vì cô ấy đâu có bảo cho tôi biết đâu. Và tôi cũng không biết là cô ấy đã đặt ra những công thức gì. Cho nên là tôi không cập nhật những công thức đấy. Now she opens. Và bây giờ đến lượt cô Minh mở file. Cô Minh mở file thì cô Minh chỉ quan tâm tới những cái công thức mà cô Minh đã đưa ra thôi. Bây giờ là chúng ta đang ở trong một cái tình huống hết sức là nguy hiểm. She thinks it is right, but number is wrong. Cô Minh nghĩ rằng cái công thức này là đúng, nhưng mà thực sự ra là công thức này có đúng không ạ? Công thức này nó chỉ dừng lại tháng 4 thôi, nó chưa dừng lại tháng 5. Và khi mà cô Minh đưa ra những quyết định dựa trên những cái công thức này, dựa trên những cái kết quả của công thức này nó mang lại, tất cả những cái quyết định cô Minh đưa ra sẽ là quyết định sai. Đây là lỗi của ai ạ? Có phải là lỗi của Excel không ạ? Hay lỗi hệ thống ạ? Hay lỗi của rất là nhiều người, lỗi của tập thể ạ? Lỗi của Microsoft đúng không ạ? Lỗi của ông Nitin hay lỗi của cô Minh ạ? Ai có lỗi ạ? That is the answer. Her fault. Ông Nitin mà đây là lỗi của cô Minh. Tại sao ông Nitin bảo vậy? Vì Excel đã cố gắng cảnh báo cho cô Minh là Minh ơi, có lỗi này. Cái cảnh báo đấy ở đâu ạ? Ở cái nút màu xanh xanh đúng không ạ? Bình thường thì mình nhìn thấy cái nút này rất là thường xuyên và chúng ta không để ý đến nó, chúng ta không quan tâm tới tại sao lại có cái nút màu xanh vớ vẩn ở đây làm gì. Và tất nhiên là cô ấy cũng không quan tâm tới là cái nút màu xanh thì ở đây làm gì rồi. Nút màu xanh thì nó lại quay trở lại cái trường hợp cũ là tôi không biết cái gì thì tôi không cần, tôi coi như là tôi không cần. Problem. So what are we supposed to do? Thế nên là bây giờ chúng ta sẽ phải làm gì ạ? Chúng ta cứ thử bấm vào nút màu xanh xem là Excel nó đang cảnh báo chúng ta cái gì. Khi mà chúng ta bấm vào nút màu xanh thì sẽ thấy một cái dấu chấm than. Dấu chấm than nó không chỉ cảnh báo mà nó còn đưa ra những cái gợi ý chúng ta sẽ phải sửa đổi như thế nào. Tôi có thể lựa chọn thứ hai, update all formula to include cells. Tự động cập nhật. Đã được chưa ạ? Bây giờ chúng ta đã sửa sai được rồi ạ. Now how will you find where the green marks are? How where to find them? Right now is a demo I saw, so I correct. How to find them? Bây giờ làm thế nào để chúng ta tìm ra lỗi ạ? Tìm ra những cái nút màu xanh đấy ạ, những cái tam giác màu xanh. Nếu mà chúng ta nhìn thấy thì chúng ta có thể cập nhật được. Bây giờ chúng ta biết cái tam giác màu xanh như nào rồi. Nhưng mà tưởng tượng là chúng ta có một cái file rất là lớn, làm thế nào để chúng ta tìm ra những cái tam giác màu xanh đấy ạ? Đây là một cái câu đố nữa, ai trả lời đúng sẽ có một phần quà. Go to special. Go to special. Okay. Go to special xong thì nữa hả anh? Good guess, but wrong. Yes. Any other answer? The guess was very good, but not correct. Đây là một cái lời đoán rất là thông minh nhưng mà rất tiếc là nó chưa đúng ạ.
So never mind, you don't know the answer. If you don't know the answer, think and look which menu should have the answer. Bây giờ thì bạn, chúng ta không biết là câu trả lời ở đâu đúng không ạ? Nhưng mà khi mà chúng ta không biết thì chúng ta phải ngồi lại bình tĩnh, thử nghĩ xem nơi nào, cái nút nào nó sẽ chứa được câu trả lời cho chúng ta. Are we inserting something? No. Are we changing page layout? No. Formula maybe. Data maybe. Review? We are not reviewing. View? No. Developer? I don't know what it is, so no. Câu trả lời ở đâu ạ? Error-checking. Chúng ta rất là quen với cái tính năng gọi là spell check rồi quen và check tính năng sửa đổi chính tả trong Word đúng không ạ? Thì ở Excel thì không có, thường chúng ta không viết được ở trên Excel thì chúng ta dùng nhiều công thức hơn, thì trong Excel nó cũng có một tính năng tương tự, đó là error-checking. Thì là nó sẽ tự động và tìm kiếm tất cả những cái tam giác xanh nho nhỏ đấy, và sau đó nó sẽ cho chúng ta được, nó sẽ cho chúng ta tùy chọn là cập nhật tất cả những cái công thức. Okay. Bây giờ xong chưa ạ? Bây giờ chúng ta chắc chắn rằng cái file của chúng ta là tất cả các công thức đều được cập nhật rồi, không sai nữa. Not okay for all of. Bây giờ thì ok rồi, thế nhưng mà đến tháng 6 thì lịch sử có lặp lại không ạ? Lịch sử lại lặp lại. So again. Cho nên là không sao cả, chúng ta sẽ có thể vào error checking rồi cập nhật. Nhưng mà chúng ta đã có quy tắc rồi. Nếu như mà chúng ta phải lặp đi lặp lại cái gì đó một cách thủ công, một thao tác gì đó quá 3 lần thì có đồng nghĩa với việc là chúng ta đang làm việc không hiệu quả, chắc chắn là nó sẽ phải có một cái cách tốt hơn. Thực ra Excel nó tốt hơn là chúng ta tưởng. Excel nó biết tất cả những cái công thức mà chúng ta đưa vào. Nhiều khi chúng ta quên là bạn đặt ra 30 công thức thì quên vì chỉ nhớ được 10 công thức thôi. Nhưng mà Excel thì không bao giờ quên cả. Cho nên cách tốt nhất là để Excel làm cái điều này. Tất cả những cái công việc thủ công tốn thời gian nhức đầu cứ để Excel làm. Chúng ta là một con người thông minh cho nên là không nên dùng quá nhiều thời gian để làm những công việc chân tay đấy. Để cho Excel nó ra câu của chúng ta. Làm thế nào ạ? Rất đơn giản. Chọn table. Bây giờ table thì nó sẽ có một cái màu mè đó, trông nó rất là đẹp đúng không ạ? Nhưng mà cái lợi ích của table nó không chỉ dừng lại ở việc mà nó cho chúng ta màu, nó tự động cho chúng ta màu mè để cho những cái bảng của chúng ta cho nó xinh đẹp hơn. Tôi sẽ chỉ cho các anh chị lợi ích là gì. I put same formula. Bây giờ tôi sẽ thử cho thêm một số công thức vào. No green mark. Bây giờ tôi sẽ cập nhật thêm dữ liệu vào tháng 7 chẳng hạn. Các bạn có nhìn thấy cái tam giác màu xanh không ạ? Có thấy cái tam giác màu xanh ở đâu không ạ? Và các bạn cũng đồng thời thấy các công thức nó đã được tự động cập nhật. Tại sao ạ? Tại vì đây là tất cả những dữ liệu nó nằm trong một cái bảng. Nếu mà nó nằm trong cái bảng thì Excel nó biết là nó sẽ biết là tất cả những dữ liệu này cần được cập nhật trên tất cả những cái công thức. Nó gọi là formula auto update. Cái này thì chỉ khi nào chúng ta cho tất cả dữ liệu vào cái bảng biểu thì Excel mới biết. Và như thế này thì một cách rất là đơn giản, chúng ta sẽ không mắc bất kỳ những cái lỗi vớ vẩn nào nữa, và cái quan trọng hơn là chúng ta sẽ có thể đưa ra những quyết định dựa trên những cái tính toán, dựa trên những cái kết quả đúng. Rất đơn giản thôi, nhưng mà tôi cam đoan là nếu các bạn làm điều này thì doanh nghiệp của chúng ta, công ty của chúng ta sẽ phát triển lên rất là nhiều. Hy vọng là các bạn sẽ chia sẻ điều này với tất cả mọi người, đồng nghiệp, người thân, người nhà. Teach it to top management first. Và người đầu tiên là chúng ta cần chia sẻ điều này là ai ạ? Là CEO, là sếp cao nhất của chúng ta. Vì sếp, một ngày sếp phải đưa ra bao nhiêu quyết định. Nếu mà sếp đưa ra càng nhiều quyết định mà sếp biết sử dụng điều này thì nó sẽ giúp sếp đưa ra những quyết định rất là chính xác. Và sau đây là tôi sẽ xin đưa ra chia sẻ với các bạn một
cái quy tắc để khi mà sử dụng Excel. Rất là đơn giản thôi, quy tắc là cũng không phức tạp lắm. Thứ nhất là chúng ta cần phải làm error check, tức là chúng ta phải check xem là những công thức này nó có đúng hay không. Thứ hai là nếu như chúng ta có dữ liệu mà nó chưa có table thì chúng ta nhét tất cả dữ liệu vào table. Sau đó thì chúng ta mới làm những bước còn lại. So I give you a link for video. Download it, show it to everyone. Và để giúp mọi người một cái công việc dễ dàng hơn thì ông Nitin sẽ gửi cho mọi người một đường link. Trong đường link đấy thì nó có những cái video các bạn có thể lên để download những cái video này xuống và chia sẻ với tất cả mọi người. Những cái video thì có những video 3 phút. Rất là đơn giản, rất là dễ, chúng ta chỉ cần đầu tư 3 phút thôi. Tôi đảm bảo là nó sẽ thay đổi cuộc sống của bạn, đảm bảo sẽ thay đổi công việc của bạn. Okay, now this is good data. Đây nó gọi là dữ liệu tốt đấy ạ. So if you can make a table, that means it's good data. Nếu như mà dữ liệu của chúng ta nó nằm trong một cái bảng, đồng nghĩa với việc là dữ liệu chúng ta nó là dữ liệu tốt. So what are the prerequisites for a table? Column, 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 column. Và cái điều cần phải có trong mỗi bảng là gì ạ? Cần phải có những cái cột đúng không ạ? Không có những cái heading nào, tức là không có cột nào mà nó không có ý nghĩa gì cả, mỗi cột cần phải có một cái tiêu đề. Không có những cái cell merge, vì như thế Excel nó không hiểu là chúng ta muốn gì. Đồng thời là chúng ta không có những cái cột nào với những tiêu đề khác nhau, có những tiêu đề giống nhau. Những cái tiêu đề này nó không được trùng lặp. Chẳng hạn là hai tiêu đề là tháng và tháng thì Excel nó sẽ rất là bối rối, nó không biết là tiêu đề nào là tháng thật và tiêu đề nào là tháng giả. So automatically change the name so that it's not duplicate. Và như thế thì chúng ta phải thay đổi tên để cho nó không trùng lặp. Đây là dữ liệu tốt ạ. Nhưng mà điều gì sẽ xảy ra nếu mà dữ liệu của chúng ta nó dài quá, nó lớn và nó to quá? It's good data but long. Đây là dữ liệu tốt thế nhưng mà dài quá, còn đến 2.800 cột. Thực ra là cái này cũng chưa là gì đâu, vì chúng tôi đã đến một số khách hàng và dữ liệu của người ta là có đến mấy triệu cột, mấy triệu dòng dữ liệu. Nếu như là dữ liệu lớn ấy, thì chúng ta rất là khó để phân tích đúng không ạ? We'll put a data bar. Tất nhiên là chúng ta có thể sử dụng những cái phương pháp cổ truyền và những phương pháp mà chúng ta vừa mới học. Chúng ta có thể cho data bar vào. Where is the data bar? Mà data bar bây giờ đến đâu rồi ạ? Vì dữ liệu của chúng ta, những cái giá trị nó dàn trải rất là nhiều, từ những giá trị chỉ có 2 chữ số đến những giá trị có 3, 4 và 5 chữ số. This is minimum. This is Tối thiểu là maximum. 12 và tối đa là 19.977. No good. Như vậy thì dù là chúng ta cho data bar vào thì nó cũng không nói về điều gì. Nếu như chúng ta đang làm việc về dữ liệu lớn ấy, thì bước đầu tiên là chúng ta phải làm thế nào để cho nó nhỏ hơn, và sau đó thì chúng ta mới phân tích được. Chúng ta làm thế nào cho nó nhỏ hơn là chúng ta nhóm hoặc chúng ta tóm tắt nó lại. Làm thế nào ạ? Không bao giờ dùng tóm tắt hoặc là nhóm dữ liệu một cách thủ công. Chúng ta không được dùng sort, không được dùng filter, không được dùng hàm sum if, subtotal. Best way, fastest way. Cách tốt nhất và cách hiệu quả nhất, chúng ta dùng pivot table. Đây là người bạn tốt nhất của chúng ta. Ở đây đã có cách chị nào dùng pivot table chưa ạ? How many is built? 3. That's it. Only 3. Okay. Đây là có 7 người dùng pivot table. Đây là một con số rất là khả quan nha. Vì bình thường khi mà tôi đi một cái hội thảo độ khoảng 100 người thì chỉ có 2 cái tay giơ lên thôi. Ở đây có 7 cái tay giơ lên rồi, chứng tỏ là tình hình rất là khả quan. So I show example.
How much time they'll take? Bây giờ tôi sẽ đưa ra một cái ví dụ, các chị thử đoán xem là chúng ta nếu mà làm thì chúng ta tốn bao nhiêu thời gian ạ? So look at the data. We have country. This is every row is one item you have sold. Sales data. Where do you sell? Which region? Product? How do you sell? Amount? Date. Bây giờ dữ liệu của chúng ta như này, nó phân chia theo từng nước, rồi từng loại sản phẩm, rồi là bạn bán theo kênh nào, kênh bán hàng là kênh nào, rồi là giá cả như thế nào, doanh số bán lên như thế nào. 2,800 rows. Có 2.800 dòng dữ liệu. And boss want report like this. Và sếp thì muốn một cái báo cáo rất là đơn giản thôi, trông như thế này. How much time? Manually. Nếu mà chúng ta làm cái thủ công thì tốn bao nhiêu thời gian ạ? Well, this is for those who don't know pivot table. Đây là câu hỏi dành cho những anh chị chưa sử dụng pivot table. Các chị thử đoán xem là chúng ta sẽ mất bao nhiêu thời gian? This is not a quiz question. Đây không phải là câu đố đâu ạ. How much time? 20 minutes, half an hour. 20 phút hay là nửa tiếng hay là hơn ạ? Có đến 1 tiếng không ạ? 1 hour. Because we have how many rows? 2,800. Có khi đến hẳn vì chúng ta có những 2.800 dòng dữ liệu rồi. If you have 30,000 rows, nếu mà chúng ta có 30.000 dòng dữ liệu thì thế nào? Still 1 hour or more? Sẽ là 1 tiếng hay là bao lâu ạ? 4 tiếng. Như thế là không hiệu quả rồi. So now I show you how to do it in pivot table, and this time we will count the time. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho các anh chị cách làm thế nào để chúng ta xử lý cái khối lượng này sử dụng pivot table, và chúng ta sẽ đếm thời gian xem là chúng ta mất bao lâu nếu chúng ta sử dụng pivot table. Chúng ta sẽ bắt đầu vào insert pivot table, bấm OK. Empty report. Đây là một cái báo cáo nó còn rất là trống vì chúng ta chưa thiết lập những cái mặc định cho báo cáo này. Bây giờ chúng ta sẽ chọn những cái dòng, những cái cột để chúng ta cho vào báo cáo. Và đây có 4 cái: report filter, theo dòng, theo cột và theo giá trị. Calculation. Thì tất cả những cái công thức hoặc là tính toán cộng trừ nhân chia chỉ được thực hiện trong cái dòng giá trị thôi ạ. Các chị hãy nhớ lấy điều này. Tôi thả xuống và bây giờ là nó cho tôi biết là tổng doanh thu là bao nhiêu. Tôi thả cột nước thị trường chẳng hạn thì nó cho tôi biết tổng doanh thu của từng thị trường cũng như tổng doanh thu của tất cả. Bây giờ tôi thả thêm sản phẩm vào nữa, nó sẽ chia ra chi tiết cho tôi. Mất bao lâu ạ? Làm như này có phải là đơn giản không ạ? So, is this efficient? Thế đây là cái làm hiệu quả hay không hiệu quả? Let's say 2 minutes. Nếu như chúng ta có 2.800 dòng dữ liệu thì chúng ta mất khoảng, cứ cho là 2 phút đi. Nhưng mà nếu mà chúng ta có 30 dòng dữ liệu thì chúng ta vẫn chỉ mất 2 phút thôi. Đây là cách làm việc hiệu quả. If you give this report, will boss be happy? Và nhưng mà bây giờ nếu mà chúng ta đưa cái báo cáo này cho sếp thì sếp có thích không ạ? Does boss care you took 1 hour or 1 minute? Thế sếp có cái quan tâm là bạn mất 1 phút hay là bạn mất 1 tiếng để thực hiện cái báo cáo này cho sếp không ạ? Are you going to get a reward? Nếu như mà bạn mất 1 tiếng thì liệu sếp có thưởng cho bạn không ạ? So you saved 4 hours, they will give you more work. Cho nên là khi mà bây giờ vấn đề là như này, nếu như mà bạn thực hiện được 4 tiếng thì sếp lại giao thêm công việc cho bạn để bạn bận rộn trong vòng 4 tiếng mà bạn không tiết kiệm được.
Đấy, tiết kiệm được thời gian thì đồng nghĩa với việc là mình sẽ làm nhiều hơn, đúng không ạ? Như thế thì kinh tế làm sao họ phát triển được? So what is the conclusion? Cho nên là kết luận là gì ạ? Nếu mà chúng ta chỉ có tiết kiệm thời gian thôi thì đây cũng chưa đủ, chưa hiệu quả đâu ạ. Và còn có nhiều cái hơn. You got extra time now. What are you going to do with that time? Bây giờ bạn có nhiều thời gian hơn, nhưng bây giờ bạn sẽ làm gì với những thời gian mà bạn có? So now think like your boss. Suppose you are the boss. Bây giờ chúng ta cần phải suy nghĩ giống như sếp, thì bây giờ là bạn là sếp rồi, bạn có quá nhiều thời gian rồi. Now what are you going to do? You got the report, fine. I'm going to now think which product did well, which region did well, where should I put more money, where should I go and visit, which customers are good, which customer bad. Understand? That is the real business. Bây giờ thì tôi đã có báo cáo rồi, nhưng mà tôi sẽ làm thêm một việc nữa, tôi sẽ quan sát cái báo cáo này và tôi thử nghĩ xem là sản phẩm nào đang bán chạy, thị trường nào đang có doanh thu tốt. So now, if you are the boss also, can you easily understand what is good, what is bad? No. Nhưng mà nếu như bạn là sếp, bạn nhìn về cái báo cáo này thì bạn có thể nhận biết được rằng sản phẩm nào bán tốt, sản phẩm nào bán không tốt, rồi là thị trường nào chúng ta cần phải tập trung vào không ạ? Cũng hơi khó, tại vì những cái con số này nó khá là lớn. How to make it easier to understand? Làm thế nào để chúng ta biến những cái con số này làm cho nó dễ hiểu hơn không ạ? You don't know, boss don't know, everyone happy. Bạn không biết và sếp cũng không biết, thế cho nên là cũng không sao cả. But you know one thing which boss don't know. What is that? When you don't know, right click. Nhưng mà bạn biết một thứ mà sếp chưa biết, đấy là khi mà chúng ta không biết cái gì thì chúng ta cứ bấm chuột phải. So I want to show this as percentage, not actual value. If this was percentage, easy to understand. Bây giờ thì tôi thay vì show ra những con số thì tôi muốn biến những cái này thành tỷ lệ phần trăm để cho nó dễ hiểu hơn. So think which option. Bây giờ các bạn thử nghĩ xem, chúng ta nên chọn cái lựa chọn nào ạ? Many of you are saying this for the first time. Still you will find the right answer. Just think. Kể cả khi mà chúng ta nhìn tất cả những, kể khi chúng ta vẽ tức thì chúng ta đã nhìn cái bảng này lần đầu tiên trong đời, thì các bạn cứ thử nghĩ xem liệu chúng ta có tìm kiếm được cái câu trả lời không? So how do you learn? Right click, read each option and say, why did I come here? Am I copying? No. Am I formatting? No. Number format? No. Am I refresh? No. Like that, something will be yes. That is the answer. Bây giờ thì khi mà chúng ta mở cái này ra thì chúng ta sẽ hãy đọc tất cả những cái lựa chọn, xem chúng ta có những lựa chọn gì, và sau đó mình suy nghĩ xem tôi muốn copy không, tôi muốn format cell không, tôi muốn format lại number không. Sau đó chúng ta cứ đi dần dần để xem cái lựa chọn nào là nó phù hợp chúng ta nhất. Each column is a product. I want this to be 100% and then break up by country. Bây giờ mỗi một cái cột là một sản phẩm, đúng không ạ? Tôi muốn là cái cột tổng vậy là nó là 100%. Sau đó là tất cả những cái cột ở trên thì nó sẽ hiển thị theo tỷ lệ phần trăm. Better? Như này có dễ hiểu hơn không ạ? Did boss ask for this? No. Sếp đã hỏi, sếp đã yêu cầu cái này không ạ? Không, sếp cũng chưa yêu cầu, tại vì sếp có biết đâu. You still give it, then you grow faster. Thế nhưng mà nếu mà mình làm vượt quá yêu cầu, vượt quá mong đợi của sếp thì chắc chắn là sếp sẽ rất là quý mình. Như thế thì chúng ta cũng đã tạo ra cho chúng ta những cái cơ hội để phát triển rồi. So which is the best country for desktop? Thế bây giờ là cái nước thị trường nào đang bán sản phẩm desktop tốt nhất ạ? Ấn Độ. I can see, but still difficult. So what should we do more? This is quiz. How to make it even easier? Tôi có thể nhìn thấy, nhưng mà bây giờ chúng ta phải làm gì để cải thiện thì mình phải làm thế nào để chúng ta biến cái báo cáo này nó dễ dàng, nó hiểu hơn. Đây là một cái câu hỏi, câu đố đấy ạ. Ai trả lời đúng sẽ có phần thưởng ạ. Okay, someone said sort. Problem is, I can sort only on one column. Sort thì cũng được, nhưng mà vấn đề là tôi chỉ có thể sort trong vòng một cột thôi. Và bây giờ tôi muốn sản phẩm nào, nước nào đang bán chạy nhất cái sản phẩm nào. Yes, someone said the right answer. Who said that? Yes, some lady somewhere here. Yes, so give her a prize. Lady in red. Red, yeah, lady in red. Em rất xinh đẹp, đưa cho cái chị mặc áo váy đỏ. Here. Raise your hand, please. So, I choose this.
We already know conditional formatting, so apply that here. Conditional formatting, data bar, nice. Now we know which country is best. Đấy, bây giờ thì chúng ta đã rất là dễ dàng hiểu được là. But now problem, I'll have to do it 3 times, and if I had 15 products, I'll have to do it 15 times. Is that efficient? No. Như thế này cũng đã rất là tốt rồi, nhưng mà nếu mà chúng ta có 15, 16 rồi thì chúng ta sẽ phải lặp đi lặp lại cái quy trình này 15, 16 lần. Mà như chúng ta đã biết học quy tắc là lặp đi lặp lại quy trình này trên 3 lần là không hiệu quả rồi, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm gì ạ? So even before you do, you should understand what I'm about to do is inefficient. Trước khi chúng ta làm cái gì đó thì chúng ta cũng có thể đoán được rằng cái mà chúng ta đang chuẩn bị làm có hiệu quả hay không. So again, look carefully. Cho nên là bạn hãy nhìn thật là kỹ. Các bạn nhìn thấy cái gì đấy ạ? Câu trả lời là cái tùy chọn số 3. Good. Như thế này tốt hơn không ạ? And now one small problem. This width is more, this width is small. So it looks like desktop is biggest. It's not. So in this case, make sure you select all the columns and give them same width. Then you compare it better. Understand? Bây giờ thì chúng ta cần phải chắc chắn rằng mỗi cột thì nó đều có cái tỷ lệ diện tích giống nhau. Như thế thì chúng ta mới phân tích tốt hơn được. Now, not only it looks nice, you may find something useful which otherwise you and your boss would have missed. Như thế này thì trông nó không chỉ là trông nó rất là xinh đẹp, mà nó còn giúp chúng ta tìm kiếm những thông tin mà nhiều khi nếu chúng ta dễ dàng bỏ lỡ, không chỉ giúp chúng ta mà còn giúp cả sếp của chúng ta nữa. Chúng ta sẽ phát triển như thế nào ạ? Làm báo cáo. Bây giờ trước kia chúng ta mất 2 tiếng, bây giờ chúng ta chỉ mất 2 phút thôi. Nhưng mà có một cái quan trọng hơn, bạn không bao giờ được lãng phí những cái thời gian mà bạn đã tiết kiệm được. Bạn dùng cái thời gian mà bạn tiết kiệm được để bạn phân tích nhiều hơn. Bạn gửi cái báo cáo mà sếp yêu cầu cộng với những cái phân tích mà bạn làm, như thế là bạn đã vượt quá yêu cầu và mong đợi của sếp. Sếp chắc chắn là rất là quý bạn. Và biết đâu đấy, có khi bạn lại trở thành sếp thì sao? Sếp lại thành sếp lớn hơn. So, very important concept. I show you as a chart just to understand better. Đây là một cái quy tắc cũng rất là đơn giản thôi, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ tôi sẽ chỉ cho bạn một cái bảng biểu. Red part is copy paste, undo, repeat, delete, delete, delete. We reduce that and do this better. That this plus this is called năng suất, có nghĩa là chúng ta dùng rất là ít thời gian để mà làm những cái công việc thủ công, những cái công việc tay chân, copy và paste rồi là xử lý dữ liệu. okay. Now, Nếu như chúng ta có thể dùng nhiều thời gian để phân tích dữ liệu hơn và phân tích những cái công việc của chúng ta, chắc chắn là chúng ta sẽ đạt được năng suất cao hơn. grouping. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn cách nhóm và phân loại dữ liệu. Every day, how much business we did. This day, that day, that day. Ở đây thì nó đã cho chúng ta thấy là doanh thu theo từng ngày. So original data we had 2,800 rows. Now this report we made, make it how many rows? 580 rows. Bây giờ cái báo cáo này là nó có 586 dòng dữ liệu. Data starts in 2010, ends in 2012. So all the days are there. Vì làm sao ạ? Đây là dữ liệu từ 2010 đến 2012. Is it useful? Cái này có Scroll, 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 no use. So this data also is still big. We want to make it even smaller. Bây giờ chúng ta đã giảm được dữ liệu từ 2.800 cột xuống hơn 563 cột rồi. Nhưng mà như thế này là vẫn còn là chưa đủ. Chúng ta cần phải làm thử thêm. So I don't want to see every day. What do I want to see? About the day what comes. Tôi không muốn là xem dữ liệu mỗi ngày mà tôi I don't want to see day by day. It is too much detail. I want to summarize by, not day. Many days together is what? Bây giờ tôi không muốn phân loại, tôi không muốn nhóm theo ngày nữa mà tôi muốn nhóm theo nhiều ngày. Mà nhiều ngày thì nó là gì ạ? And above month, many month together, quarter, many quarter together, year. That's what we want to do. But I don't know how to do.
but I know what to do when I don't know how to do. So tell me the answer. Bây giờ thì tôi chưa biết là phải làm điều này như thế nào, nhưng mà tôi biết khi mà tôi không biết thì tôi phải làm gì, tôi phải bấm chuột phải, đúng không ạ? Bây giờ các anh chị ở đây có ai có thể chỉ cho tôi biết là tôi phải làm I gì? want to take many things and put them into few things. What is that called? Tôi muốn phân loại rất là nhiều thứ và nhóm chúng thành một số ít nhóm thôi. Thế nên tôi sẽ phải làm gì ạ? Very good. Group. See, everyone learning already. Và bây giờ thì tôi thấy là mọi người học rất là nhanh ạ. Now what does this three dot mean? Thế bạn cái chấm đây nó nói đến điều gì ạ? Nó có nghĩa gì ạ? I have copy, no three dots. But Copy format nó cell, có three dot, ba group. dấu chấm. Thế nhưng mà group thì có 3 dấu chấm và format cell thì có 3 dấu chấm. So no dot means if I click, that will happen. If dot means if I click, nothing will happen, it will ask you more question. Đấy, nếu mà không có 3 dấu chấm ấy thì có nghĩa là tôi bấm vào đấy và nó sẽ xảy ra, nó sẽ làm thứ tôi muốn. Nhưng mà nếu có 3 dấu chấm ấy thì là nó chưa thực hiện được theo cái mình muốn đâu. Nó còn hỏi mình thêm một số cái nữa. How many clicks? 5 clicks. And what is the report now? Như thế này có hiệu quả hơn không ạ? Good? So I show you again. Cho nên là tôi sẽ chỉ lại cách cho các bạn một lần nữa. Too much detail. I want right click, group. So how many click? 1 click, 2 click. 2, 3, 4, 5. Xong. Easy? Dễ không ạ? Now I have 2010 and 2011, 2012. I want to see it as a chart. Bây giờ tôi muốn 2010, 2011 và 2012 tôi muốn nhìn chúng bằng một cái, tôi muốn làm một cái biểu đồ. Normally how do we draw the chart? Select, then go to insert chart. No, this is pivot table. Bình thường thì chúng ta vẫn select, thì xong là chúng ta vào insert chart, nhưng mà đây là một cái pivot table, chúng ta sẽ phải làm gì ạ? Chúng ta đã nhìn thấy những cái công cụ để cho pivot table chưa ạ? Ta có thể chọn pivot chart. Still show you the same one, but this time pivot table based chart. So it is linked to the pivot table. Đây là một cái pivot, một cái chart của đặc biệt là tên là pivot table, cho nên là nó vẫn kết nối với cái pivot table của chúng ta. So what is a good type of chart here? You want to see change across time. So bar chart not good, line chart better. Nhưng mà bạn muốn theo dõi cái thay đổi theo thời gian, cho nên là cái bar chart thì nó không tốt lắm. Cái line chart thì nó thể hiện chính xác cái xu hướng và cái thay đổi hơn. What is the problem? This value is zero Nhưng mà almost. vấn đề là gì ạ? Cái giá trị cuối cùng là nó gần như là số 0 rồi. Why is this zero? Tại sao lại là số 0 ạ? Tại sao mình bán hàng thấp thế ạ? This is business we are doing. Suddenly it fall to zero. Problem. Doanh thu của chúng ta nó vẫn tốt, nó vẫn tăng lên, nhưng mà tự dưng nó lại xuống gần như là không. Vấn đề ở đâu ạ? If you had just scrolled this, you would not have noticed it. Nếu như mà chúng ta chỉ có scroll xuống nhìn vào cái bảng có chữ và số thôi thì chúng ta sẽ không biết được cái điều này. But chart, anybody notice it. Thế nhưng mà nếu mà chúng ta thể hiện thì cái con số này trong một cái file chart thì chúng ta có thể rất là dễ dàng nhận biết được thế này là nguy hiểm rồi, chúng ta cần phải làm cái gì đó. So something easy to understand in tabular data, something easier to understand in chart. Nhiều khi trong một số trường hợp thì nếu mà chúng ta nhìn theo cột thì chúng ta sẽ dễ dàng để nhận biết hơn, nhưng mà nhiều khi là chúng ta nhìn theo bảng biểu thì nó sẽ dễ dàng nhận biết hơn. So where is the problem? March 2012. I want to know what is the problem. Tháng 3 của năm 2012 tự dưng doanh số nó sụt giảm một cách kỳ lạ. Bây giờ tôi muốn tìm hiểu là vấn đề là đến từ đâu. Earlier I was seeing all the dates. I didn't like it. I want to make it shorter. So I made it shorter. After making it shorter, I noticed something. Now I want to expand it. Trước kia thì tôi nhìn thấy nhiều dữ liệu quá, cho nên là tôi mới phải phóng tắt nó lại là chúng nó nhỏ hơn. Nhưng mà bây giờ đến tháng 3 ấy, tôi muốn tìm hiểu xem đằng sau cái doanh thu, tại sao doanh thu tháng 3 lại sụt giảm. Bây giờ tôi lại muốn đi sâu và đào kỹ vào nó. Or what you can do is just double click. Bạn có thể chỉ cần click chuột đúp vào thôi. Where do you double click? Bạn click chuột đúp vào đâu ạ? Where do you double click?
Và đâu ạ? Here. Because that value, you want to know how did this value come. So if you double click, see what happened. It adds a new sheet and gives you only the data for that month. Nếu như bạn double click vào cái cột tổng đấy thì March nó sẽ cho bạn 2012. một cái worksheet mới và nó sẽ chỉ cho bạn chỉ có doanh thu và những cái con số tài liệu báo cáo bán hàng chỉ trong cái tháng đấy thôi. So what do you notice here? Can you see? Let me change the format, then I will tell you what I mean. This is dates. What are those dates? What are these rows? Only March of 2012 dates. This is the actual data. So we had 2800 rows, but now it's small data. How many? 39 transaction only. Fine. Now let's look at the dates and try to find out why this number very small. I'm going to change the formatting so that you understand better. Bây giờ trước hết thì tôi sẽ thay đổi cái format của ngày tháng năm để các bạn có thể nhận thấy rõ ràng hơn. So can you understand? Can you tell me the answer? I'm just going to zoom it and scroll it for you. Observe carefully and tell me the answer. Bây giờ thì các bạn hãy nhìn một cách rất là chăm chú và sau đó sẽ. And just to make it easy, I'm going to sort it. Là câu trả lời ở đâu ạ? Và để cho mọi thứ dễ dàng hơn thì tôi sẽ sort nó. So data start with 1st March, then scroll down 2nd, 3rd, 4th. What do you expect? It should go all the way up to 31st March, correct? But where does it end? Vấn đề ở đâu ạ? Bắt đầu là từ mùng 1 tháng 3, mùng 2 tháng 3, mùng 3 tháng 3. Cuối cùng là nó phải là đến 31 tháng 3 đúng không ạ? Nhưng mà nó kết thúc vào ngày mùng 5 tháng 3 thôi. So this is only showing 5 days of business, not full month of business. That's why it is not correct. Nhưng mà đây là nó chỉ cho chúng ta biết 5 ngày thôi. Dữ liệu bán hàng của 5 ngày đầu tiên trong tháng 3. If you had not noticed it, you would have panicked saying, oh, business going down. Nếu như mà bạn không nhận biết được điều này thì bạn sẽ hốt hoảng lên và tôi chết rồi, sao mà doanh số xuống thấp tệ thế. That is called understanding business. Đây gọi là chúng ta hiểu được doanh nghiệp, hiểu được tình hình doanh nghiệp. So what I did just now here, double click, is called drill down. Khi mà chúng ta double click thì đồng nghĩa là chúng ta tìm sâu vào mổ xẻ vào cái mà chúng ta muốn. So bottom line is, go back to your office, look at all the data we use every day, make sure it is in good format, make a table, then make a pivot table and play with it. You will understand so much about your business which you never knew. Bây giờ khi mà các bạn trở lại văn phòng, chúng ta sẽ nhìn những dữ liệu chúng ta có. Nếu mà nó chưa phải là nó đang nằm trong một cái table thì chúng ta cho nó nằm trong một cái table rồi chúng ta làm pivot table, chúng ta cứ thử nghịch nó. Chắc chắn là chúng ta sẽ tìm kiếm ra được rất là nhiều cái thông tin mà từ trước đến nay chúng ta sẽ bỏ lỡ và chúng ta sẽ hiểu về chúng ta cách rõ ràng hơn rất là nhiều. Nhưng mà tất nhiên bây giờ chúng ta rất là phấn khích, chúng ta đã làm một cái báo cáo trên pivot table của chúng ta gửi cho sếp rồi. Nó sẽ lại hỏi, này là gì? Sao anh chị làm cuộc đời tôi phức tạp thế? Cứ copy và paste bằng cái giá trị xong rồi gửi cho tôi thôi. Nên là tất cả những cái lợi ích của pivot table sếp không hiểu được, sếp không nhận biết được. Đúng không ạ? So, problem. Thế là một cái vấn đề nữa. Giải pháp là gì ạ? Giải pháp là chúng ta quay trở lại, chúng ta chỉ cho sếp biết là pivot table là gì, nó sẽ lợi như thế nào. Chúng ta sẽ chỉ có dạy sếp 2 thứ thôi, bình thường sếp để chúng ta rất là nhiều thứ, chúng ta chỉ cần dạy sếp 2 thứ thôi. Một thứ, cái đầu tiên là table và cái thứ hai là pivot table. And then boss will say, oh, this is nice. Next time onwards, all reports should be pivot table. Và sếp sẽ bảo, hay thế, lần sau đề nghị các chị khi mà gửi báo cáo là gửi theo dưới dạng pivot table nhé. But then problem, only you and boss know what to do with pivot Vấn đề table. là chỉ có 2 người trong doanh nghiệp bạn là biết pivot table là cái gì thôi. Nobody else in the company knows. So what will boss say? Why don't you teach everyone pivot table? See, already you're growing. Thế sao là mọi người, những người khác trong công ty thì không biết đúng không ạ? Thế sếp sẽ làm gì? Sếp sẽ bảo, anh ơi, hoặc là chị ơi, làm ơn dạy pivot table cho tất cả nhân viên trong công ty nhé. So what am I showing you? Tôi đã chỉ cho các chị cái gì ạ? Nếu như mình
sử dụng Office một cách hiệu quả hơn thì chúng ta sẽ có rất là nhiều những cơ hội tăng trưởng. Now, your company obviously is not monopoly. You have competitors also. Tất nhiên là công ty của chúng ta thì không phải là độc quyền, đúng không ạ? Chúng ta có rất là nhiều đối thủ cạnh tranh. Nhưng mà đối thủ cạnh tranh của chúng ta có biết bao nhiêu không ạ? Most probably not. Hầu như là không. Thế cho nên là chúng ta đã tốt hơn đối thủ rồi. Như thế này thì chúng ta có thể cạnh tranh tốt hơn rồi. Và chúng ta sẽ có một lợi thế cạnh tranh mới. Lợi thế cạnh tranh này cũng không mất tiền mua, cũng không cần phải đầu tư tốn kém gì cả. Chỉ là chúng ta đầu tư một ít thời gian và công sức tìm hiểu những cái mà chúng ta vẫn hay làm được bình thường. So bottom line, bad data convert to good data convert to pivot table, and spend a lot of time on analyzing. Use that, use your knowledge, you grow faster. Bây giờ thì chúng ta, cái cốt lõi là gì ạ? Nếu mà chúng ta có dữ liệu xấu thì chúng ta sẽ phải biến nó thành dữ liệu tốt, biến nó thành dữ liệu tốt xong thì chúng ta sẽ sử dụng nó, chúng ta sẽ dành nhiều thời gian hơn để mà phân tích, để mà tìm hiểu, để mà thực sự là hiểu cái dữ liệu đấy nó đang nói với chúng ta điều gì. Như thế thì chúng ta sẽ tăng trưởng và phát triển, có nhiều cơ hội thăng tiến hơn. So now what do you want, Word or PowerPoint? Bây giờ thì các chị muốn chúng ta tìm hiểu về Word hay là PowerPoint ạ? Các chị có thể giơ tay được không ạ? Chúng ta chỉ còn khoảng nửa tiếng nữa là ai muốn tìm hiểu về Word trước ạ? Khoảng 5 người. Ai muốn tìm hiểu về PowerPoint ạ? So we go to PowerPoint ạ. Okay, so I take the same data and I show you something more. I am just dragging this data like this. We saw this data, we made data bar and all that. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho xem một chút dữ liệu nữa. Same data but now big, a bit more data. Vẫn là dữ liệu như lần trước nhưng mà chỉ có là có nhiều cột hơn thôi. Now I want to present it to boss, I want to put it in PowerPoint. Tôi muốn thuyết trình cho sếp và tôi muốn cho nó vào cái PowerPoint. We know how to copy paste now. So I paste as picture. Now the picture so big can't fit. Bây giờ chúng ta đã biết cách copy paste rồi nhưng mà lại có một vấn đề. Cái file nó to quá, không thể nào mà nhét vào trong cùng một slide được. Vấn đề là Excel thì nó có rất là nhiều diện tích trống, nhưng mà PowerPoint nó chỉ có diện tích trống cho từng slide một thôi, tức là diện tích của PowerPoint nó hạn chế hơn là diện tích trên Excel. So we think nếu như mà chúng ta cho thêm nhiều dữ liệu hơn vào PowerPoint thì mọi người sẽ rất là ấn tượng, đúng không ạ? is anybody going to get impressed? Nhưng mà có ai sẽ ấn tượng với những dữ liệu này không ạ? No. Tất nhiên là không rồi. So what do we do? Bây giờ chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta phải phân tích trên Excel và chỉ đưa ra tất cả, đưa ra tóm tắt hoặc là những cái nhận định, kết luận trên PowerPoint thôi. So when you're presenting, nobody is interested in what exactly happened for every month, every date. They are interested in very simple thing. Product 1, how did the business happen? Product 2, how did the business happen? Khi mà chúng ta thuyết trình trên PowerPoint thì mọi người không cần quan tâm là một tháng là có 63 hay 64, tháng này là doanh số là 70 hay 72, mà mọi người muốn quan tâm tới cái xu hướng chúng ta đang làm tốt hơn, cái sản phẩm này nó đang tăng trưởng tốt hay là không. Tất nhiên là chúng ta có thể mở ra một cái chat, thế nhưng mà nếu mà các bạn làm cái chat như thế này thì nó sẽ càng rối rắm, không ai nhìn thấy cái gì cả. New type of chart in 2010. Bây giờ chúng ta cần phải làm một cái thể loại chat mới. Cái thể loại chat này nó chỉ có trong 2010 thôi. Nó gọi là Sparkline. Bấm vào Sparkline, điều gì sẽ xảy ra? Where is the chart? Cái chat đâu ạ?
đây gọi là mini chat. Một cái chat mini, thế thì nó sẽ thể hiện cái xu hướng, cái tình hình kinh doanh của từng sản phẩm theo dòng thời gian. Oh, sorry. Các bạn hãy nhớ đấy, một từ So mới này, I have many months of data right now. How many months of data? I have 30 months of data. Tôi có 30 tháng dữ liệu. But still fit into one cell. Nhưng mà nó vẫn And rất this, là kỳ the lạ, pattern. vẫn đủ diện tích để mà nó thể hiện trong một cái cell thôi. Now I want to know when was product 1 highest sale, when was product 1 lowest sale. Same way for all product. Bây giờ tôi muốn biết được tháng nào là doanh thu của sản phẩm 1 là tối đa và tháng nào là doanh thu sản phẩm 1 là thấp nhất, tháng nào thấp nhất, tháng nào cao nhất. Tôi sẽ làm gì ạ? High point, low point thì tôi cho màu đỏ. Các bạn thấy đơn giản không ạ? If you want to show more detail, just make it bigger. If you want to show less detail, make it smaller. Nếu mà các bạn muốn thể hiện nó rõ hơn thì cho nó to ra. Nếu mà muốn thấy không cần thiết thì cho nó nhỏ lại. Chuyển thành chat cũng được. So now just copy this. Bây giờ chúng ta chỉ cần copy hai cái cột đầu. And only paste that much in PowerPoint. This time we will use picture, we know what to do. And control drag from corner. Good enough. Như thế này dễ làm chưa ạ? Okay, so what is the problem in PowerPoint? Cái vấn đề với PowerPoint là gì ạ? 99% những cái bài thuyết trình nó rất là buồn ngủ, rất là chán. Nhiều khi chúng ta ngồi và chúng ta cứ ngáp ngắn rất dài, ngủ ra ngủ gật. Và chắc chắn là chúng ta muốn cái bài thuyết trình của chúng ta nó sẽ không nằm trong cái số đông này rồi. Chúng ta muốn tạo ra một sự khác biệt, chúng ta muốn làm thành phần tinh túy 0,01%. Nhưng mà làm thế nào để chúng ta làm được điều này? Rất là đơn giản thôi. Chúng ta xem là số đông thì làm gì và chúng ta không đi theo cái lối mòn đấy nữa. So what do others do? I make a new presentation. Nobody like black and white slide, so I have to put some templates. So I just click on either this template or this template or this template. Correct? Thế mọi người khác thì làm một file PowerPoint slide mới, sau đó là chọn những cái template. So which template do you use? Thế thì bây giờ bạn sẽ phải chọn cái template gì ạ? You want to be different than the entire world. Bạn muốn khác biệt so với phần còn lại của thế giới. Vậy bạn sẽ làm gì ạ? Everyone is lazy, so they will use one of these templates. So you don't use any of these templates. Mọi người rất là lười cho nên là chọn một trong khoảng 5-6 những cái template đầu tiên mà họ nhìn thấy. You open it, you go to the last template and choose this one. Nhưng mà chúng ta thì không muốn là số đông cho nên là chúng ta mở ra và chúng ta sẽ chọn cái cuối hoặc là chọn những cái khác. Chưa ai nhìn thấy cái này cả cho nên là bạn đã ngay lập tức là chúng ta đã tốt hơn mọi người rồi, tốt hơn số đông rồi. So what am I saying? Bây giờ tôi đã ý của tôi là không bao giờ được dùng những cái tính năng mặc định hoặc là những cái bảng biểu những cái mẫu mặc định. So by default, first slide is title slide. Okay, no problem. Tất nhiên cái slide đầu tiên thì bao giờ cũng là slide title đúng không ạ? Correct? Everyone is going to use this. So what are we going to do? We want to do. Ai cũng dùng gạch đầu dòng đúng không ạ? Ai cũng dùng cái gạch đầu dòng cho nên chúng ta phải làm gì? Chúng ta không bao giờ được sử dụng gạch đầu dòng hết. So I show you what happens when you see bullets after bullets after bullets. I just made a nice slide few days back. Let me see if I can find where it is. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho anh chị tại sao mà cái gạch đầu dòng rất là tồi tệ, không bao giờ được dùng cả, không bao giờ nên dùng. Which one was that?
So this is what happens. Someone is presenting, people are sitting in the audience. Okay? Thường thường thì một người sẽ thuyết trình và rất là nhiều người sẽ ngồi và lắng nghe, đúng không ạ? Now I show 100 slides, each slide having 10 bullets. So see what happens. Và tôi có 100 cái slide, mỗi slide thì có 10 cái gạch đầu dòng. Điều gì sẽ xảy ra? Lại thêm một đồng chí ngã gục. Nobody's left. So what do? Never use bullets. Không bao giờ được dùng bullet ạ. So let's say you want to show something to your audience. Let's say you want to tell the audience how you are going to deliver your product. So let's say you get the purchase order, then we process the purchase order, then you give us the payment, and then we fabricate your product, and then we ship it, and then we install. Chỉ cho khách hàng biết là cái quy trình bán hàng như nào. Okay, this is the process we want to show. But bullet, no good. Is this bullet or is this process? Step 1, step 2, step 3. So it should look. Đây là gạch đầu dòng hay là đây là một quy trình ạ? So let's put number, slightly better. Bây giờ chúng ta có cho số vào 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tốt hơn. But still boring. So what do you do? Rất là chán. Các bạn phải làm gì ạ? Bấm chuột phải. Are we cutting, copying, pasting, font, paragraph, bullet? No. What do you not understand here? One option nobody has seen before. What is that called? Smart art. So this is PowerPoint's method to make your life better. You say you only know bullets, no problem. You type bullets, I will make a nice diagram for you. So what do? It gives you so many diagrams. You choose what you like. So which diagram is good for what I am showing? Step by step process. Which diagram is good? We don't know, no problem. So you just move your cursor over each diagram. It actually draw the diagram and show you how it will look. Mình chỉ cần di chuột lên trên cái diagram đấy thôi thì PowerPoint nó sẽ tự động, nó sẽ chỉ chúng ta thấy là điều gì sẽ xảy ra, cái diagram của chúng ta nó sẽ trông nó sẽ như thế nào. So which one is good? Các bạn thấy thế nào ạ? Is this good? Cái này tốt không ạ? It's better than bullets, but then what is this guy doing here? This area. Tất nhiên là nó tốt hơn là mấy cái đầu dòng, nhưng mà còn những cái khoảng trống thì làm gì ạ? This area is for talking about more about each step. What do you do in PO? What do you do in payment? I don't want to show that. So this diagram no good for me. So which diagram? Sorry. Simple process. So this diagram is good. Vì đây là chúng ta thể hiện cái quá trình, cái quy trình. Cho nên Still everything blue. Đây là cái diagram tốt nhất. Now don't waste time like this, and then you go and say format, and then you say which color will I choose. There are 16 million color. Don't waste time. Và các bạn đừng phí thời gian để tự chọn màu một cách thủ công, vì Excel cho chúng ta 16 triệu màu. So Microsoft already understood that people don't know which color go well with which color. For dress you know, but not for PowerPoint. Bạn Microsoft thì biết là nếu mà lựa chọn quần áo thì mình biết là sẽ chọn màu nào, phối hợp màu như thế nào, thì nhưng mà với Excel thì chưa chắc, với PowerPoint thì chưa chắc. Thế cho nên Microsoft đã giúp chúng ta. And then make it look 3D. Và bạn có thể tạo hiệu ứng 3D cho nó. Done. And we want to show one step at a time, so put some animation and say show Và it. chúng ta muốn chia sẻ từng công đoạn một. Thì cho nên chúng ta sẽ có thể làm animation. Correct? Được không ạ? Tất nhiên là những cái gạch đầu dòng rất là buồn ngủ. Nhiều khi nhìn như vậy, ít nhất là trông nó nhìn trông nó rất là đẹp rồi. So depending on the type of information you want to show, choose the right diagram. Cho nên là nó phụ thuộc vào cái thể loại thông tin mà chúng ta muốn thể hiện, hoặc là chúng ta
ta cần chọn một cái loại diagram mà nó phù hợp nhất với cái thể loại thông tin mà chúng ta có. Nhưng mà vấn đề là chúng ta có 130 loại diagram. So now, most people don't know smart art, so you are already better. But Phần lớn thế giới này thì không biết smart art là gì, nên là chúng ta đã hơn họ rồi ạ. But 5% people know smart art. Now, those who know smart art, which one are they going to use? One of these. Thế nhưng mà 5% còn lại của thế giới thì biết smart art. Và nếu mà khi mà họ dùng smart art thì họ sẽ dùng những cái nào ạ? Họ sẽ dùng một trong khoảng So you don't 25 cái đầu tiên. Don't use any of these. Cho nên đừng bao giờ sử dụng 25 cái đầu tiên này. Mình phải tạo ra sự khác biệt đúng không ạ? But now problem, there are many diagrams, 135 type of diagram. Vấn đề là chúng ta có đến 135 cái diagram. So click on each category, click on each diagram and read this. Cho nên là chúng ta nên xem từng danh mục diagram và sau đó chúng ta tìm hiểu từng cái một. Microsoft is telling you when to use the diagram, but if you don't read it, you don't know which diagram is good when. Microsoft đang chỉ cho chúng ta là mình sử dụng cái diagram nào ở trong hoàn cảnh nào, và nếu mà chúng ta không đọc thì chúng ta không bao giờ biết được. This is good for timeline. This is a step. These are sub steps. This is a milestone. Then another sub step. Đây là cái diagram rất là tốt để thể hiện thời gian, tiến độ công việc. This is where multiple steps go parallel and then you get output. Đây là nếu mà chúng ta làm rất là nhiều bước cùng một lúc, rất là nhiều thứ cùng diễn ra trong một thời gian, và sau đó chúng ta sẽ có cái kết quả cuối cùng. So what are you going to do when you go back? Thế cho nên là các bạn sẽ làm gì khi mà chúng ta kết thúc buổi thảo? Đọc và xem từng cái diagram một. Chỉ mất 25 phút thôi. Nhưng mà đến lần thứ sau ấy thì là đầu chúng ta sẽ tự biết được là cái nào là tốt nhất cho cái thông tin mà chúng ta đang muốn truyền tải. So I show you some diagrams which are very nice. So let's say we are comparing two products. You want to buy something, one brand, another brand. Bây giờ chúng ta muốn so sánh giữa hai sản phẩm, một sản phẩm của nhãn hàng A và một sản phẩm của nhãn hàng B chẳng hạn. We have put what is good about brand one. Two things are good. Và trong nhãn hàng A thì nó có 2 ưu điểm, nhãn hàng B thì có 3 ưu điểm. Okay. Now I want to show this better. If you choose wrong diagram, it will look very wrong. Nếu như mà bạn chọn cái diagram sai thì hiệu ứng rất là chán. This says both products work together. They are competing. They are not together. Cái diagram này thì nó bảo là hai cái sản phẩm này nó làm đều với nhau, nhưng mà thực sự nó không phải. Chúng ta muốn so sánh. To save time, I am going to directly show you the right diagram. It's under relationship balance. Cái này tốt hơn không ạ? Chúng ta có thể cho nhiều màu khác nhau. And this has some weight, right? So it should be 3D because then it looks solid. Và vì cái này là nó cân đo đếm đúng không ạ? Cho nên chúng ta cho 3D cho nó hay ho hơn. But after some time, the brand one salesperson says, "Oh, we have another good thing about us. So now how do I edit it? I already made a diagram. Now how do I edit it?" Nhưng mà sau một thời gian thì chúng ta lại biết rằng sản phẩm A thì là nó lại có thêm một cái tính năng vượt trội khác. You don't manually go and say insert shape. No. Tức là chúng ta sẽ không insert một cái shape mới một cách thủ công đúng không ạ? You can still edit. Now what happened? Both have three advantages. So what happened to the diagram? Bây giờ các bạn thấy cái bằng chưa ạ? Nó tự động nó thay đổi. That's why it is called. Đấy là lý do tại sao cái diagram này nó gọi là smart art. Nó rất là thông minh. It's good. Tốt không ạ? So we spend a lot of time and energy drawing. Chúng ta có rất là nhiều thời gian để vẽ ra những cái Add a shape, align, arrows, lot of time.
sơ đồ nhân sự. CEO là người quan trọng nhất rồi. Sau đó đến phó tổng. Mỗi phó tổng sẽ có nhiều trợ lý phó tổng. Just put bullets, different level of organization, different level of bullet, up to 9 levels possible. But this is still bullets, so right click, smart art, this time it's okay, we'll do this. Got it? But there are many type of org charts, so you now go to design, you don't like this one, let's put color. Now how does it put color? It doesn't put just different color for each box, each level get different color now. Bây giờ thì Excel nó không, PowerPoint nó sẽ không cho mỗi cái box một cái màu riêng, mà nó sẽ cho là một level là sẽ là một màu riêng. But you don't like that AVP below, you want AVP like this horizontal, no problem, you can go and change the layout. It's called both, or you can choose left hanging, or you can choose right hanging, or you can choose standard. So it's very nice. Now there are many other type of diagrams also. I'm just going to reduce this so you see the size. Now don't try to put 1,000 people here, it doesn't work. This is still PowerPoint, slide still has limitation. So few people, okay, you can't put the entire company here. For that there is a very nice product called Visio. For sophisticated organization chart, workflow diagrams, process diagrams, you have to use Visio. Nhưng mà đối với những cái sơ đồ nhân sự hay những cái bảng biểu sơ đồ phức tạp hơn thì mình không nên dùng PowerPoint, mà có một cái sản phẩm khác gọi là Visio, Microsoft Visio. Now sometimes people like to show their photo, so no problem, you can show photo also. Now what happened? Every piece in the diagram got a picture button. Did you see that? Picture button. Now what do? I click on the, what do I get? Insert picture. Do I have any other animal? Which one should I take? Huh? Cow, okay. And VPIT also we have. I have a parrot also. Yeah, some bird. Here. See? Now problem, the dog is fitting well, but cow is okay, but the parrot or the bird is not fitting properly. Correct? Vấn đề là trong con cáo CEO trông rất là đẹp rồi, nhưng mà phó chủ tịch là con vẹt thì trông rất là khó nhìn. So now before I explain this, I show you one more feature in PowerPoint. When you put a picture, sometimes you don't want the entire picture, you want small part of it. Khi mà bạn chèn thêm một cái ảnh thì nhiều khi bạn không muốn cả cái ảnh, bạn chỉ muốn có một phần nhỏ thôi. For example, I am putting a picture which has many things, but I want to focus only on one part. So what do? Normally what I do is crop. Everyone knows what is crop, but now even simple thing like crop has become better. So let me show you how to crop better using new version of PowerPoint. Bây giờ tôi sẽ cho anh chị cách để chúng ta dùng cái công cụ crop một cách đơn giản hơn, tốt hơn. Which picture should I take? Okay, this one maybe. Now this is a nice picture, but I only want to show this part or this part. Now normally what we do, you crop and then from every corner we have to struggle to drag and then finally something will happen. What do you do now? Don't worry about which area. First decide how much space you want to allocate. Don't worry about what is seen. Just make a rectangle. In older version, when you do this, the remaining picture is not seen. Now this picture is still seen, and now you drag the picture and put what you want there. Better crop. Bây giờ để chúng ta xác định là chúng ta có bao nhiêu diện tích dành cho cái hình ảnh này, và sau đó chúng ta cứ kéo thả thôi. So that is what we are going to do here. This is a picture. I say format. I say crop. Now see, it is showing you the whole picture. I can just drag this guy in and adjust it the way I want. But this is very dark picture. Can I change it? Yes, I can go to corrections
and say make it brighter. Done. So every small little detail of where we struggle is someone is thinking, someone is giving you solution, just a question of taking it and benefiting. Nếu mà chúng ta rất là vất vả vật lộn không biết làm gì thì các bạn đừng có lo, tại vì là đã có người đang vất vả vật lộn rồi và đã có người đã đưa ra cho chúng ta một cái giải pháp rồi, chúng ta chỉ cần tìm hiểu cái giải pháp nó nằm ở đâu thôi. Làm thế nào để chúng ta sản xuất ra những cái tài liệu đào tạo ạ? So we make presentation Thế là chúng ta làm cái bài presentation as a learning material and then put it on your website. Fine. But only presentation, no good. Thế nhưng mà nếu mà những cái tài liệu đào tạo của chúng ta chỉ là những cái bài thuyết trình trên PowerPoint ấy, thì cái hiệu ứng nó cũng chưa được tốt lắm. So if you attend the presentation, you can listen to the person. That is better. If you just see the presentation and read notes, that is not very nice. Nếu như mà bạn theo dõi cái bài thuyết trình hoặc đi đến một buổi hội thảo thì bạn vừa nhìn thấy được cái file PowerPoint và bạn đồng thời bạn vừa nghe được người thuyết trình người ta giải thích những cái PowerPoint nó như thế nào, như thế thì cái hiệu quả học tập nó sẽ tốt hơn. But you have many locations. Everyone can't come and attend the training. Person coming only for one session. So how do you manage? Nhưng mà chẳng hạn là công ty của bạn có rất là nhiều chi nhánh, mỗi chi nhánh nó làm giải rác, và nếu mà tất cả mọi người từ những chi nhánh con đều phải bay về Hà Nội rồi là để học tập thì như thế cũng không hiệu quả lắm. Thế có cách nào tốt hơn không ạ? So first time someone is presenting live. Cho nên là đầu tiên thì sẽ có một người thuyết trình. So that person, you say don't just present like this, record, slide, show. Và bạn sẽ bảo người đó là anh ơi, anh đừng có chỉ present không thôi mà anh present với slideshow, anh record the slideshow của anh lại. Now I am presenting as usual. This is the first slide. So I explain the agenda. This is the second slide. This is the third slide. Third slide also has a diagram. Now I want to explain something. I use normally a cursor. I use a laser pointer, but that cannot get recorded. So Microsoft give you a new feature. Laser pointer inside PowerPoint. Press Control key and drag the mouse. This is a laser pointer. Software laser. You can change the color, red, green or blue. So this is how I present. So now finished. What happens when you finish the presentation? It comes back to normal. Presentation over. Done. But do you see what it did now? It was counting how long I speak on each slide. It was recording my voice and it put that recording there. Bây giờ bạn thấy là PowerPoint ở trong mỗi slide thì nó đã ghi lại cái lời thuyết minh của tôi, và nó đồng thời nó cũng theo dõi xem là tôi đã thuyết minh cái mỗi slide trong vòng bao lâu. So now all that I have to do is run this presentation again. Và tất cả những điều tôi phải làm là chỉ cần chạy cái presentation này một lần nữa. Now I am presenting as usual. This is the first slide. So I explain the agenda. This is the second slide. This is the third slide. Third slide also has a diagram. Now I want to explain something. I use normally a cursor. I use a laser pointer, but that cannot get recorded. So Microsoft give you a new feature. Laser pointer inside PowerPoint. Press Control key and drag the mouse. This is the laser pointer. Software laser. You can change the color, red, green or blue. File is still PPT, nothing has changed. Good? Normally we hire someone, we use Flash, we use all sorts of software, and then it's costly, and because it's costly you don't make enough material. Bình thường thì nếu mà chúng ta muốn làm cái video thì chúng ta phải thuê người làm, rồi làm Flash, rồi là thuê rất là tốn kém, rất là mất công, và vì là tốn kém cho nên chúng ta không có nhiều cái tài liệu để làm video, đúng không ạ? Mà có thêm một cái vấn đề nữa là không phải ai cũng có PowerPoint. Cái nhiều máy nhiều khi không có PowerPoint. You are making training content for your dealer, distributor, customer. They may not have PowerPoint. So what do you do? Vậy thì chúng ta phải làm gì ạ? Chọn từ Save. Bạn nhìn cái tính năng này chưa ạ? Now PowerPoint asks you what kind of video you want to make. High resolution, medium resolution, or you want to show it on mobile device.
Và video và PowerPoint cho phép chúng ta xếp cái dạng video ở nhiều hình dạng khác nhau, nét và không nét. Now, creating a video technically is a very complicated process. You have to know which codec to use, which rendering to use, what kbps streaming rate should be there, many settings. But PowerPoint make it very simple. Just say I want to create a video and which device I want to play on. That's it. So I'm going to save time, I'm going to choose this one. So now what is it saying? While making the video, also use the timing and the audio which I have recorded. So now we just say create video, and I'm just going to store it in, I'll just call it Hanoi video. Now it is a WMV file, so any device can play it. Mobile phone also, iPad also, no problem. Now it's making that, but you don't have to wait. You can continue working. But anyway, this is a small one, so I'll just show you what happened there. So it's done. And now a video. How much is the file size right now? It is small video, low resolution, so it's 2 MB file right now. So let's play this and see. This I've made for which resolution? Mobile phone. So the screen size will be small. Now I'm presenting as usual. This is the first slide. So I explain the agenda. This is the second slide. You can change the color, red, green or blue. So what did we do? Vậy chúng ta đã làm gì ạ? Thứ nhất là chúng ta suy nghĩ, chúng ta tạo ra một số những cái tài liệu mới, nội dung mới. Sau đó là chúng ta ghi âm và chúng ta biến nó thành một cái video. Chỉ sử dụng PowerPoint và thôi, thậm chí chúng ta còn sửa chữa hình ảnh, chỉ sử dụng PowerPoint và thôi. Okay, so I think we are running out of time, right? We need to finish. Take this. So let me summarize. Of course, we couldn't cover all products, but now you know what to do. Tất nhiên là trong buổi hội thảo ngày hôm nay thì chúng ta không có thời gian để mà đi đến từng thể loại sản phẩm. Nhưng mà bây giờ thì các bạn đã hiểu được cái tinh thần mà Microsoft Office đã có thể làm gì cho chúng ta rồi, đúng không ạ? So what did you learn? First thing, whatever you were ignoring was 100 times more important than what you already knew. Những thứ mà chúng ta vẫn bỏ qua ấy, nó quan trọng gấp 100 lần so với những cái tính năng mà chúng ta đã biết. Cho nên là khi mà chúng ta phải lặp đi lặp lại cái gì đó một cách thủ công, điều đó có nghĩa là chúng ta làm không hiệu quả. Nếu mà chúng ta phải bấm nút undo, đồng nghĩa với việc là không hiệu quả. Nếu như chúng ta cái khối lượng dữ liệu của chúng ta tăng lên và chúng ta cần nhiều thời gian hơn để xử lý dữ liệu đó, thì đây cũng là không hiệu quả. Những cái công việc rất là chán và rất là bực mình, đồng nghĩa với việc là chúng ta cái cách chúng ta làm nó chưa hiệu quả. Dữ liệu xấu đồng nghĩa với việc không hiệu quả. Nếu mà chúng ta phải làm cái gì đó một cách thủ công, chắc chắn là không hiệu quả rồi. So when you go back now, you start noticing. Cho nên khi mà các bạn kết thúc buổi hội thảo này và quay trở lại với cuộc sống bình thường, thì tôi hy vọng là các bạn sẽ tự mình nhận ra là mình đang làm việc có hiệu quả hay không. Mình phải tự nhận ra cái gì mà mình làm việc chưa hiệu quả và sau đó là mình cải thiện nó. And how to learn? All of you know. Để chúng ta học được ạ. Rất là đơn giản thôi. Chúng ta hãy nhìn và tìm hiểu tất cả những cái lựa chọn chúng ta đang có. Nếu như mà chúng ta bối rối không biết làm gì thì chúng ta bấm chuột phải. Và chúng ta hãy bấm vào những cái nút mà chúng ta thường vẫn bỏ lỡ. Simple method, everyone know now. So when you go back, the session finished now, but your journey start now. Bây giờ thì cái buổi hội thảo của chúng ta kết thúc, thế nhưng mà cái câu chuyện học tập và câu chuyện phát triển của chúng ta mới chỉ bắt đầu thôi. So last slide, summarize. What are you going to do?
You are not going to ignore things now, you are going to explore things. Thay vì chúng ta bỏ qua thì chúng ta hãy khám phá tất cả những cái tính năng mới. Khám phá, chúng ta khám phá xong rồi chúng ta sẽ học xem là những cái tính năng này nó làm được cái gì, nó sẽ giúp ích được chúng ta cái gì trong công việc, và sau đó thì chúng ta sẽ ứng dụng trong công việc như thế. Tất nhiên là khi mà ứng dụng nhuần nhuyễn rồi thì chúng ta sẽ chia sẻ với đồng nghiệp, với người thân, với gia đình. Và điều gì sẽ xảy ra? Chúng ta sẽ phát triển, cá nhân chúng ta phát triển, những người xung quanh chúng ta sẽ phát triển, và doanh nghiệp của chúng ta cũng phát triển. Now when you go back, you have a big problem. You know there is a better way and nobody else knows. So now you can't tolerate inefficiency anywhere around you, whether in office, home, wherever. So you have to, all of you have already become teachers. Tất nhiên là khi mà chúng ta quay về thì chúng ta đã biết rất là nhiều thứ mà người khác không biết được, đúng không ạ? Thế cho nên chúng ta sẽ không thể nào mà chấp nhận được khi mà mọi người vẫn làm được cách thủ công và không hiệu quả. Như thế chúng ta phải làm gì? Tất cả chúng ta, tôi nghĩ là đều có thể năng trở thành những người thầy giáo và cô giáo vĩ đại nhất. And this has to be done not tomorrow, lifelong. Và đây không chỉ là một cái quá trình mà chúng ta làm ngày mai làm một lần, mà đây là cái quá trình chúng ta phải làm ngày nào cũng phải làm liên tục. Chúng ta còn làm việc ngày nào thì chúng ta nên học ngày đấy. And I said there are more videos also, so you can download them from here. This video also we will give you, we will send you link, but there are more videos which are made which are on this particular place. Và ở đây thì chúng ta có rất là nhiều file video được. Các bạn hãy ghi lại cái đường link này, trong đường link này nó có rất là nhiều video, có những cái video rất là ngắn và có những video rất là dài, và những cái video chỉ 3 phút thôi. Thì các bạn có thể lên và download. Đồng thời ở đây cũng có địa chỉ email của tiến sĩ Nitin. Thì nếu mà các bạn có câu hỏi gì, có những cái thắc mắc gì mà không biết là phải giải đáp như thế nào thì các bạn có thể gửi email cho tiến sĩ Nitin, và hy vọng là tiến sĩ Nitin sẽ có câu trả lời cho các bạn. So okay, so I'm going to stop recording now. Thanks a lot for coming here. It was a pleasure. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian để tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. This is the video.